非，去之远无敌，因果有纲常。刚柔尽，天道广，好的大运长。刚柔尽，天道广，好的大运长。江湖以危险一高，莫教皇看破，玄机之洒脱，自重方自强。江湖以危险一高，莫教皇看破，玄机之洒脱，自重方自强，自重方自强，自重方自强。Anh đừng ép tôi nữa có được không? Anh ép tôi sắp điên rồi đó. Trời. Tôi sắp điên rồi. Bé Cưng cô làm gì vậy hả? Bé Cưng à, cô đang làm cái gì vậy hả? Anh ép chết tôi rồi. Thế này đừng lý nào tôi lại ép chết cô chứ hả? Tôi trông cậy cô mà. Tôi trông cậy vào cô mà. Trông cậy vào cô để mà phát tài hả? Nghe tôi nói đi. Cô lấy những thứ này, những bảo vật này hả? Mỗi một thứ tôi đều cất giữ cho cô. Giữ giùm cô. Có phần tôi cũng có phần cô. Cô còn không yên tâm về tôi sao? Hả? Bé Cưng, tôi thương cô lắm mà. Tôi không cần cái đó. Cô coi cô kìa. Thôi được. Nè, bé Buông Cưng. tôi ra đi. Nè, anh nhớ Buông em. ra. Nè, bé Cưng. Trước sau tôi cũng giết chết anh. Cô lại giở trò này sao? Cô đào hả? Trước sau tôi cũng hạ cô. Các bạn đang xem phim tại website planetfilm.com. Phu nhân. Sao hai người không ăn? Không thấy em phiền sao? Em đi. Nè, có xuống. Ăn xong rồi chúng ta mới nói. Ngồi xuống đi. Không phải tôi không muốn giả bộ nữa. Tôi thật sự ăn không quen món Tây. Món em gọi toàn là thịt bò thượng hạng thôi mà. Cho dù là món gì cũng không ngon bằng bánh xếp do Lỗ Quý Hoa làm hết. Cô nghe chưa? Không, cô có chuyện gì cứ nói thẳng đi hả? Không có gì. Chuyện Dạ Minh Châu em phải đích thân cảm ơn anh. Nếu không tìm lại được, tiền đại tổng thống không bắt họ Mễ phải tán gia bại sản mới lạ đó. Đại tiểu thư, cô chỉ cảm ơn anh tôi thôi phải không? Nè, Dạ Minh Châu đó là do tôi lấy lại. Đến giờ cô còn chưa cảm ơn tôi tiếng nào hết á. Xin lỗi tiểu sử, cảm ơn cô. Vậy thì được, cô phải cảm ơn tôi chứ. Không cần cảm ơn anh để làm gì? Vậy tôi không cảm ơn nữa. Tôi đã tìm lại được Dạ Minh Châu rồi. Em và Tư Bình cũng đã trả lại cho tứ phu nhân. Nhưng tứ phu nhân lại đem một bảo vật khác ra.
một món quốc bảo đòi đấu giá. Nhà đó lấy đâu ra nhiều quốc bảo vậy hả? Đại tổng thống không phải làm không công. Đã làm đại tổng thống, bảo vật trong hoàng cung hay là bảo vật trong quốc khố, hễ có cơ hội thì ra tay ngay. Khoan nói chuyện đó đã. Anh Sơn, hôm nay em đến tìm anh là có một chuyện muốn bàn với anh. Cô nói đi. Lục thiên kê hồ này có thể ảnh hưởng đến quốc vận hưng suy. Nó không nên để ở nhà họ Tào, càng không thể rơi vào tay người ngoại quốc, từ đó lưu lạc hải ngoại. Vậy ý cô muốn... Không phải em muốn, mà là anh nghĩ chắc chắn anh phải có cách. Có điều là nếu muốn lấy được thì chỉ có thể ở trong buổi đấu giá. Nhưng em không hy vọng chuyện này liên lụy đến nhà họ Mễ đâu. Trong thời gian đấu giá muốn lấy cái lộc kê vì hồ đi thì đành là khó, nhưng mà vẫn có thể làm được. Nhưng cô nói không được liên lụy nhà họ Mễ. Cô đại tiểu thư, cô kêu tôi làm sao làm được? Em cũng không biết, nhưng em rất muốn tận dụng cơ hội này mời Châu Sơn Gia đến qua thăm. Cô muốn mời tôi đến canh chừng Là trấn giữ. Vậy thì anh sẽ có thể danh chính ngôn thuận đi lại trong hãng đấu giá suốt một tuần. Đến lúc đó, không lẽ chúng ta vẫn không tìm được một cách thập toàn thập mỹ nào sao? Được, tôi nhận chuyện này. Vì bấy lâu tôi nợ cô đại tiểu thư. Lần này khó khăn lắm tôi mới tìm được cơ hội trả ơn cho cô. Anh nợ em suốt đời cũng không trả hết. Vì vậy, từ nay anh đừng nhắc đến chuyện nợ hay không trả hay không. Ăn đi. Ăn nữa hả? Nói tới vị Mễ Phất này, vốn là một đại danh họa nổi tiếng đời Bắc Tống. Tính cách của ông cởi mở, không chạy theo thời. Bức họa do ông vẽ biến hóa vô cùng, tạo ra cái gọi là Mễ Điểm Sơn Thủy. Nè, mời cái vị xem. Xuân Sơn Yên Ái Đồ. Giá khởi điểm 3.000 đồng đại dương. 3.800, 3.900, 5.000, 5.000, 5.500, 5.500, 6.000, 6.000, 7.000, 8.000, 8.000, 9.000, 10.000. 10.000. Có ai trả hơn 10.000 không? Có ai không? 11.000, 11.000. Có ai không? Vậy này trả 11.000. 12.000. 12.000. Tốt lắm, còn ai không? 13.000, 13.000. 13.000 lần 1. 13.000 lần 2. 13.000. Chốt giá. Mời hai vị. Lần này nếu không có hai vị, chắc chắn gia đình tôi tán gia bại sản. Chứ đừng nói công việc của hãng vẫn tiếp tục duy trì. Quả thật, tôi không biết cảm ơn anh thế nào nữa. Không cần đâu. Tôi cảm ơn. Ê, tiểu sửu, đừng vô lễ. Khách sáo. Mời ngồi. Anh coi, đồ đạc trong phòng của tôi có món nào anh thấy thích, cứ việc nói. Anh cứ đem đi. Cứ việc đem đi hết. Chuyện đó anh nói nha. Tôi thích cái gì cũng lấy đi hết á. Ê, Anh đã nói rồi mà. tôi muốn cậu tốt với đại tiểu thư. Đừng để cô chịu thiệt thòi. Chịu thiệt thòi? Cô là một cô gái tốt đáng quý. Lý do gì tôi để cô chịu thiệt thòi chứ? Anh Sơn à, chúng ta đã nhắc đến đại tiểu thư rồi. Vậy tôi cũng nói cho anh biết những gì trong lòng tôi. Trong mắt của mọi người, chúng tôi môn đăng hộ đôi. Đáng lý là một đôi hạnh phúc. Nhưng tôi đau khổ lắm. Quả thật rất đau khổ. Anh nhìn thấy mặt anh đi. Tôi đau khổ. Quả thật là tôi đau khổ lắm. Ê, Nè, anh coi, anh đã cưới đại tiểu thư về làm vợ lại đau khổ đến như vậy kìa. Sao anh không nhường lại cho anh tôi đi? ê, Vô dĩ vậy mà. nè. Vậy
Người lớn đang nói chuyện, con nít đừng làm phiền. Về đi, mau làm những chuyện mẹ phải làm đi. Hả? Ừ. Cậu đó, cậu không cưới được đại tiểu thư thì cậu đau khổ. Khó khăn lắm mới cưới được đại tiểu thư làm vợ, cậu vẫn đau khổ. Hai người làm cái gì vậy? Phải. Đúng là tôi đã cưới được cổ. Diệt Chân cũng đã chung sống với tôi. Nhưng tôi luôn có một cảm giác, tuy cổ đang ở gần ngay trước mặt, nhưng tâm cổ lại xa tận chân trời. Tôi tốt với cổ thế nào cũng vô ích. Cổ vẫn rất khách sáo với tôi, khách sáo đến nỗi làm cho tôi cảm thấy hai trái tim càng lúc càng xa. Nếu biết trước tình trạng như bây giờ, chỉ bằng giống như tiểu sửu đã nói, nhường Diệt Chân lại cho anh cưới cổ đi. Cậu nói lung tung cái gì vậy chứ? Tiểu sửu nói được, cậu cũng có thể nói được sao? Không phải tôi không đối xử cổ đàng hoàng. Tôi đối xử rất đàng hoàng, và cũng rất yêu cổ đàng hoàng. Những gì tôi có thể làm, tôi nghĩ ra. Tất cả mọi chuyện tôi đều làm hết rồi. Nhưng cổ vẫn không yêu tôi. Trong lòng cổ trước sau chỉ có anh. Anh đã mắc nợ cổ. Tôi cảm thấy e rằng cả đời anh cũng không thể trả hết. Tôi thật không ngờ lại như vậy, khiến cổ tổn thương quá nặng. Đừng nói là cả đời này, đến kiếp sau tôi nợ cổ vẫn không trả hết. Anh Sơn, không lẽ anh hối hận rồi sao? Cũng không biết. Bây giờ điều tôi muốn làm nhất là bù đắp, nhưng mà làm sao thực hiện được? Thầy nói đi, đó là duyên số gì chứ? Mặc nhiên coi như là duyên số quan gia, hả? Đó cũng là một duyên số. Học tới học lui chu dịch này, thực tình tôi vẫn chưa hiểu được bao nhiêu. Ngay cả số của tôi cũng mù mờ. Giáo sư Liễu, hay là cho tôi nhận thầy là thầy đi. Nếu thầy có thể phá lệ thì coi như là may mắn trong đời của Châu Sơn này. Anh Sơn à, anh đừng nóng lòng. Giữa tôi và anh chắc chắn có duyên số thầy trò, nhưng không phải hôm nay, hả? Đừng nôn nóng, sắp tới rồi. Sắp tới rồi? Phải. Anh Sơn, anh còn một chuyện quan trọng cần phải làm. Còn một chặng đường sinh tử phải vượt qua. Đợi anh làm xong chuyện này, vượt qua được chặng đường sinh tử đó, tự động chúng ta sẽ trở thành thầy trò. Thầy có thể khai điểm điều gì không? Không cần. Coi như thử ngộ tính của anh. Không lẽ sẽ ứng với Lục Thiên Kê Hồ đó sao? Coi bộ tôi nhất định phải xen vào chuyện này. Anh à, cách này thử hoài không được. Hay là thử tìm cách khác đi. Đừng nôn nóng, đánh nghĩ lại đã. Bụt không thể mạnh tay hơn nữa sao? Dùng sức một chút nữa thì đã chụp được rồi. Không được.
Lục thiên cây hồ đó giá trị vô cùng, rất dễ bị bể. Chỉ có thể dùng 1/10 sức lực bình thường của chúng ta mà thôi. Thêm một chút cũng không được. Nè thử đi, hả? Nè, chúng ta thử đi. Đừng nóng nóng. Chúng ta thử lại, hả? Thử lại. Đại tiểu thư này từ sáng tới tối cứ tác phục, làm cho mắt của em không nhìn thấy gì hết. Kính thưa các vị, chúng tôi nhận lời nhờ cậy của người khác sẽ đấu giá một bảo vật. Hôm nay mời các vị đến để xem qua trước. Thứ Bảy tuần sau mới tổ chức đấu giá. Trời đẹp quá. Đây chính là quốc bảo giữ lại từ đời Đường, Lục Thiên Kê Hồ. Trời, đẹp Nếu tôi quá. là hoàng đế, chẳng thà hy sinh một nửa giang sơn, cũng không đem bán quốc bảo này. Quân tử nhất ngôn, chúng tôi mua bảo vật này. Cao thượng, cao thượng. Tôi mua. Tôi cũng muốn mua. Tôi cũng muốn mua. Tôi mua. Để tôi mua. Để tôi mua. Tôi mua. Mỹ thiết câu giả tru, thiết quốc giả di chư hầu, chu hầu chi môn trung nghĩa tồn Heo cái gì? yên. Chó cái gì? Lạng cấp lưỡi liềm của hàng xóm, mọi người chửi hắn là trộm. Còn gian thần của kẻ cướp nước thì làm chư hầu. Hả? Vậy tức là muốn nói gì thế Cải sao? Sao? Tôi nói không đúng à? À, đúng vô cùng. Hả? Sao lại là cậu? Cha, con đã mời anh Sơn tới trấn giữ viên dạ Minh Châu lần trước cũng là nhờ anh Sơn đã tìm lại cho con đó. Cậu ta? Chẳng phải cậu ta làm nghề cao mãi sao? Cao mãi thì sao chứ? Câm miệng. Nghề cao mãi cũng có ba mua ba không mua. Còn sạch sẽ hơn cả kẻ cướp nước trộm cắp. Đi. Cha đừng tức giận nữa mà. Ngồi đi, uống hớp nước nghỉ ngơi nha. Hả? Đừng giận nữa. Lục Thiên Kê Hồ này vốn dĩ tượng trưng cho quốc vận. Nếu quốc bảo này bị bọn Nhật Bản mua được, vậy thì qua hạ chúng ta coi như tổn thương nguyên khí rồi. Thiên hạ loạn như vậy, vậy thì đúng là nước không thành nước mà. Cha đừng đau lòng như vậy mà. Vẫn chưa bắt đầu đấu giá, phần thắng thuộc về ai cũng chưa biết chừng, hả? Con coi kiểu ngạo mạn của bọn Nhật Bản đi, hả? Chúng không chỉ loanh quanh trong hạng đấu giá, chúng cũng đã chiếm đóng ở Đông Bắc lâu lắm rồi. Nếu lần này quốc bảo bị chúng cướp đi, vậy thì đúng là nhân tiện cha cũng xin thề, ngày quốc bảo bị mất cũng là lúc cha hy sinh. Cha, chuyện này không thể được. Quốc gia hưng vong thất phu hữu trách, đường đường là nam nhi hảo hán, chứng kiến quốc bảo bị mất, chắc còn mặt mũi nào sống trên đời này. Bộ phim này đang được chiếu tại website planetfilm.com. Em biết á, bây giờ em không nên làm phiền anh, nhưng mà trong lòng em sốt ruột lắm đó. Anh sao vậy hả? Hả? Anh đã im lặng suốt cả ngày nay rồi. Có phải anh đang nghĩ đến Lục Thiên Kê Hầu đó không? Anh đang nghĩ tới Ngô Hàn Lâm. Trời ơi, anh nghĩ đến ổng làm gì chứ? Anh đã quên bản mặt lúc nãy của ổng rồi sao? Các người làm nghề cao mãi thì sao chứ?
Không có nghề cao mãi của chúng ta, ông có thể lấy lại được viên Dạ Minh Châu đó không? Nếu nhìn việc không nhìn người, trong phủ Hàn Lâm này ngoại trừ Ngô Bổn Chính, những người còn lại cũng được lắm. Sao anh lại nói tốt cho họ vậy? Anh đừng quên, ông ta là người đã chiếm đoạt chị Hỷ Như đó. Ngô Bổn Chính đã đưa chị Hỷ Như về phủ Hàn Lâm, chẳng phải cũng vì ông ta sao? Lúc nãy em có nghe lời thề của ổng dành cho bản thân không? Ừ. Cách lo cho dân cho nước của ổng. Không hiểu tại sao bao năm qua anh không sao hận ông ta được. Có bộ bây giờ, tuy ông ta hơi cổ hủ, nhưng con người cũng đàng hoàng. Cha uống thuốc trước đi, đừng có nóng lòng, đừng tức giận. Có chuyện gì chúng ta sẽ từ từ tìm cách mà. Cha không nóng lòng sao được. Cha biết rất rõ lai lịch của nó mà. Nếu cha không biết gì thì sao cũng được. Dù cha liều bằng mạng già này cũng phải giữ lại được Lục Thiên Kê Hồ đó. Tất cả đều ở đây. Cho dù tán gia bại sản, trong vụ đấu giá lần này cũng phải giữ lại bằng được quốc bảo. Sau khi giữ lại thì sao? Đem lên Thái Sơn hay là Ngũ Đài Sơn, tìm một ngôi chùa giấu nó, đợi thiên hạ thái bình mới lấy ra. Chuyện đó cũng hợp với ý con. Hợp ý con à? Cha, bây giờ Lục Thiên Kê Hồ đó xuất hiện không phải là chuyện xấu gì. Bây giờ họ Tào đem nó ra đấu giá cũng không phải là chuyện xấu gì. Chúng ta có thể tranh thủ cơ hội này, tìm một nơi ở mới cho nó, càng có thể phù hộ cho muôn dân thiên hạ. Tào Côn đáng ghét đó. Nhờ hối lộ lên làm đại tổng thống, lại muốn chiếm quốc bảo làm của riêng. Dũng y vì Diền Thế Khải cướp nước trộm bảo, đáng giận đáng hận. Cha cứ uống thuốc trước đi. Tòa soạn đang đợi con đăng bài, con tới đó một lát. Đi đi. Đại tiểu thư, đại tiểu thư à, đại tiểu thư, tôi biết cô cực khổ. Chuyện ở tòa soạn, chuyện ở hãng đấu giá cô đều phải bận tâm. Nhưng dù bận thế nào, cô cũng nên tranh thủ thời gian về đi vui với lão gia. Cô về đây, ông cười cũng khác hẳn mọi hôm. Hỷ Như, chăm sóc cha tôi vất vả cho chị. Đó là chuyện tôi nên làm. Đại thiếu gia đi Đông Dương, không có một chút tin tức gì. Ngoài mặt lão gia nói vậy, nhưng trong lòng buồn rầu lắm. Chuyện đó tôi biết. Cô tranh thủ thêm thời gian dành cho ông đi. Tôi biết rồi. Tôi sẽ tranh thủ thêm thời gian về đây thăm cha tôi. Tôi đi nha. Hỷ Như à, nếu đấu giá thành công, chúng ta sẽ tán gia bại sản. Em không trách tôi chứ? Lúc trước lão thái thái giao lại căn nhà cho em, cũng đã nói kêu em lo cho lão gia giùm người. Bây giờ ông làm một việc lớn, là việc tốt, em đâu dám trách ông. Lão thái thái linh thiêng nơi chính suối có biết được, cũng sẽ phù hộ cho ông. Hiểu tôi nhất là Hỷ Như.
Phu nhân, điện thoại. Mẹ Cưng, lần này chúng ta không thể nào để thất bại lần nữa. Lục Thiên Kê Hồ. Quốc bảo trong cả quốc bảo, Lục Thiên Kê Hồ hả? Đoàn Cải Nhắc đã tính rồi, chắc chắn lần này Châu Sơn sẽ ra tay. Anh không đi đâu. Cho dù anh đi cũng chỉ là tới coi thôi. Nếu người ngoại quốc đấu giá được Lục Thiên Kê Hồ thì sao? Với tính cách của Châu Sơn, hắn có đứng yên nhìn người ngoại quốc lấy Lục Thiên Kê Hồ đi không? Em không hiểu hắn à? Hả? Hắn cậy thế giỏi hơn người, hắn yêu nước lắm. Tôi xin anh đừng làm khó tôi nữa, có được không? Mẹ Cưng, nếu em lấy được Lục Thiên Kê Hồ đó cho anh, em muốn sống chung với Châu Sơn. Từ đây anh không làm phiền tới em nữa. Nếu em không chịu sống chung với hắn, anh sẽ cưới em. Nhưng vậy anh nói đều là thật lòng. Anh thề với trời đất. Kiếp trước tôi đã gây ra nghiệp gì chứ? Tôi gây ra nghiệp gì chứ? Tôi đã gây ra nghiệp gì chứ? Nợ anh bao nhiêu Lưu Thượng Văn? Anh đã gây ra nhiều chuyện xấu lắm rồi. Ông trời đang nhìn đó. Anh hãy cẩn thận. Phu nhân. Làm gì vậy? Cô làm gì vậy? Để cho tôi chết đi. Đừng có đi theo tôi nữa. Không được đi theo tôi. Tránh ra đi. Lần này chắc anh tin rồi chứ. Con Đào Hát này và Lưu Thượng Văn, quan hệ của bọn họ từ lâu đã không rõ ràng rồi. Nếu anh không tin những gì em nói thì anh về coi lại đồ cổ tranh chữ của anh đi. Có còn ở đó hay không? Đưa cho Lưu Thượng Văn lâu rồi. Em đã nói với anh bao nhiêu lần rồi, trước sau gì con Đào Hát này cũng hại anh. Nếu anh vẫn không tin, em sẽ đưa anh đi hỏi Khúc đại phu. Nếu hắn dám nói dối em lập tức cắt lưỡi hắn ngay. Châu Sơn gia, đại gia, chuyện thiếu đạo đức này không phải do tôi làm đâu, không phải. Là Lưu Thượng Văn ép tôi làm đó. Hắn ép tôi làm. Với lại Đoàn Cải Nhất, Châu Sơn gia, đại gia của tôi, lúc nào tôi cũng không sao ngủ được. Tôi cứ sợ trời mưa có sấm sét, đó là chuyện sẽ bị trời đánh mà. Tha cho tôi đi. Mua thuốc đi. Mua thuốc đi. Anh về rồi à? Anh sao vậy? Có mệt không? Nếu mệt thì anh cứ nghỉ ngơi đi. Em có chuẩn bị cái nét chim tàu hũ cho anh. Để em đi coi lửa.
nên xem phim tại website planetfilm.com. 怎么你跪在这儿，这是要干什么呀？请老伯问问，有往南京去的无有？怎么问上南京去的干什么呀？与我那三郎带不幸儿，就是苏三起了奸了。您听哎，他都到了这个时候了，还没忘了他心上的这个人儿呢。Anh có thấy người Nhật Bản đó không? Người có chùm râu đó đó. Hắn tên Sơn Điền Hùng Phu, mở một hãng Tây ở khu Tô Giới. Ngoài mặt thì mua bán hàng gia, nhưng bí mật buôn lậu vũ khí. Với lại cười đeo mắt kính ngồi ở bên cạnh hắn, tên Suy Đảo Phương Tử, là một cô gái bình thường rất thích nữ cả nam trang. $500.000, 550, 580, 600.000. 650. Vậy vàng đất của tôi đã đưa lên hết rồi. Tôi muốn bán hết toàn bộ gia tài, đấu giá cái lục thiên kê hồ này 680.000. Sao cao quá. Cao thiệt đó. $680.000 lần 1, 680.000 lần 2, 680.000. Khoan đã, 990.000. Trời ơi, Cao quá. $990 lần 1, 990 lần 2, 990 lần 3. Chốt giá. Chúc mừng, chúc mừng. Wow. Tiếc thiệt. Làm ơn đem lục thiên kê hồ này đến câu lạc bộ Cùng Đảo. Bọn Nhật Bản ngông cuồng, tao chết cho tụi bay coi. Tao chết cho tụi bay coi nè. Lão gia, lão gia, Gia phụ. lão gia, lão gia. Gia phụ. Gia phụ à. Ngông cuồng quá. Lão gia, lão gia. Ôi coi, mọi người cản Lão gia tôi làm đừng vậy cái mà. gì hả? Tên Nhật Bản đông dương đó đáng ghét. Cái tên Nhật Bản đó đúng là đáng ghét thật mà. Cha, Nguyên khí hoa hạ tổn thương rồi. Hà Lâm gia, Châu Sơn này dùng cái đầu bảo đảm. Không đầy 3 ngày, tôi nhất định đem cái lục thiên kê hồ đó giao tới phủ Hàn Lâm. Có Hàn Lâm gia cất giữ, đảm bảo quốc vận không suy. Cậu đừng nhìn Nam Nhật Bản đó đem lục thiên kê hồ đi, bọn chúng đến trong quân chúng ta làm mưa làm gió. Ngay cả đóng quân cũng không làm gì được chúng. Cậu làm sao đối phó chúng đây? Suy cho cùng, chúng chỉ là đám người từ Đông Dương tới đây thôi.
Hay. Hay lắm. Bộ phim này đang được chiếu tại website planetfilm.com. Giáo sư. Giáo sư.
Châu sư. Châu sư. Đại tiểu thư, Sao hả? bây giờ tôi trả lời cô. Cảm ơn anh Sơn. Em thay mặt cha em, cảm ơn anh. Tôi không phải làm gì cha của cô. Em biết anh đã vì đất nước. Nói quá rồi. Tôi vì cô thôi. Chúng ta đã nói hôm qua bị thất bại, hôm nay nhất định mua về. Có bộ tạm thời cô không thể đem cái này đi. Vậy đi, sau này đích thân tôi sẽ đem tới phủ của cô. Mọi người vào trong tránh mặt đi. Đi cho tôi, đi theo tôi. Châu phụ tá. Sao ông tới đây vậy? Châu phụ tá, có chuyện không hay rồi. Chuyện gì vậy? Lý Đốc Quân triệu tập. Lý Đốc Quân triệu tập cũng đâu cần đích thân tới đây tìm tôi. Có chuyện rồi. Thật ra là chuyện gì? Cả Thiên Tân Vệ này gần như nổ tung rồi. Mau đi theo tôi đi, đi gặp Lý Đốc Quân. Nhanh lên, nhanh lên.